Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi đám người Lưu Thái đi xin giành ngạch tiến vào thiên ma bí cảnh cho bậc Trung Vương Triều thất bại, thì Trác Thanh Phong đã đưa ra hai phương án. Phương án thứ nhất là Lưu Thái đến Thiên Cơ Các xin tấn thăng lên bậc Trung Vương Triều, như vậy là đã có 10 danh ngạch rồi. Phương án thứ hai là đưa Trần Đế Các lên làm một thế lực hạ lưu, như vậy là có thêm 3 danh ngạch nữa. Mà phương pháp thứ hai này thì cần phải có người giới thiệu mới được. Theo như lời Trác Thanh Phong nói, hắn sẽ đi gặp Dược Vương Viên Chủ để nhờ giúp đỡ. Khi vừa nghe thấy cái tên này, làm cho Lưu Thái hơi sửng sốt một chút. Hắn nói, Dược Vương Viên Chủ tính cách quái đản, chỉ trồng đan dược chứ không có bán. Trước kia có mấy người đến mua, cho dù có trả giá cao đến đâu nhưng bà ta cũng không bán. Do đó mà dẫn đến rất nhiều thế lực không vừa mắt, nên đã tìm đến gây sự, kết quả là bị Dược Vương Viên Chủ trực tiếp chém giết. Mà một số tên này cũng có chỗ dựa vững chắc, thế nên không lâu sau đó lão tổ của Đại Thương Vương Triều cũng đã đến tận cửa để nói lý lẽ. Nhưng mà Dược Vương Viên Chủ cũng không nghe mà trực tiếp xuất thủ. Kết quả của trận chiến này thì cũng không ai biết, chỉ thấy sau đó lão tổ của Đại Thương Vương Triều khi trở về cũng không có truy cứu vụ việc trước đó nữa. Với lại Dược Vương Viên Chủ này chỉ ở trong dược viên của mình, rất ít khi tham gia sự tình của Bách Triều chi địa, thế nên đối với những việc bà ta làm thì 7 Đại Vương Triều cũng mắt nhắm mắt mở cho qua. Sau khi tường thuật xong tiểu sử của Dược Vương Viên Chủ, thì Lưu Thái thở dài nói, nếu như chúng ta muốn nhờ Dược Vương Viên Chủ này nói giúp để đưa Trần Đế Các thành thế lực hạ lưu thì rất khó. Trác Thanh Phong nghe vậy thì liền nói, Lưu Thái lão tổ yên tâm, ta cũng có một chút quan hệ sâu xa với Dược Vương Viên Chủ. Nói xong, Trác Thanh Phong liền dẫn Tần Trần đi gặp Dược Vương Viên Chủ. Trên đường đi, Trác Thanh Phong có dặn dò Tần Trần là khi gặp Dược Vương Viên Chủ, mọi việc cứ để hắn nói. Nếu như bà ta không đồng ý giúp thì cũng không cần cưỡng cầu. Hai người vừa đi vừa nói, thì sau một lúc, một dược viên to lớn đã xuất hiện ở trước mắt. Khi đi tới trước cửa chính thì khiến hai người có chút giật mình. Vốn tưởng rằng Dược Vương Viên Chủ tính cách quái gở thì sẽ không có ai tới nơi đây, ai ngờ vừa tới đã gặp cả một đám, mà cả đám này tu vi lại đều là thất giai vũ vương nữa chứ. Thấy vậy, Tần Trần liền quay sang Trác Thanh Phong hỏi, không phải người nói Dược Vương Viên Chủ tính cách quái gở sao? Thế mà ở đây lại có nhiều người thế. Nghe Tần Trần hỏi thế, làm Trác Thanh Phong cũng không biết nói thế nào, thế là hắn liền kéo Tần Trần đi đến cửa lớn. Mà khi hai người bước tới, thì liền cảm nhận được ánh mắt tràn đầy địch ý của những người xung quanh đang hướng tới mình. Đang lúc Trác Thanh Phong đi lên ngõ cửa, thì có một tên quốc sư của Đại Yến Vương Triều tên là Hứa Long tiến lên nói, hai vị cũng là đến tìm Dược Vương Viên Chủ để thành lập thế lực mới sao? Nếu là như vậy thì ta khuyên hai vị đừng uổng phí tâm tư, nhanh đi về đi. Trác Thanh Phong nghe thấy tên này nói vậy, thì tức giận nói, chuyện của ta không cần ngươi chen vào, cút sang một bên. Nghe được câu này của Trác Thanh Phong, Hứa Long liền biến sắc, theo đó là một cổ sát ý từ người hắn phát ra. Ngay khi Hứa Long chuẩn bị động thủ, thì đúng lúc này một thị nữ của Dược Vương Viên mở cửa đi ra. Vừa thấy bầu không khí trước mặt, nàng liền lớn tiếng quát, nơi này là Dược Vương Viên, người nào ở đây gây ồn ào thì nhanh cút ra ngoài cho ta. Mà thấy thị nữ này vừa lên tiếng, thì Hứa Long liền ngừng xuất thủ. Khi thấy cả đám đã yên tĩnh trở lại, thì thị nữ này lại nói, chuyện của các ngươi ta đã bẩm báo với Viên Chủ đại nhân, theo lời đại nhân nói, ai có Dược Vương phù thì tiến vào, còn không có thì nên về cả đi. Vừa nghe được lời này, mấy người có Dược Vương phù liền lấy ra rồi lập tức tiến vào, trong số những người này cũng có tên Hứa Long kia. Mà khi thấy không còn ai có Dược Vương phù nữa, thị nữ này đang định đóng cửa lại, thì Trác Thanh Phong liền chạy ngay đến. Thấy vậy, thị nữ kia liền hỏi, ngươi có Dược Vương phù không? Nghe vậy, Trác Thanh Phong liền nói, ta không có, nhưng... Không đợi Trác Thanh Phong nói hết câu, thì sắc mặt của thị nữ kia liền hiện lên nét khó chịu nói, nếu không có Dược Vương phù thì quay về, ngươi cho rằng lời nói của ta là gió thổi bên tai sao? Thấy thị nữ này nói thế, Trác Thanh Phong liền đem thân phận phó các chủ đàn các tại Triêu Thiên Thành ra khoe. Không những thế hắn còn nói bản thân có chút quan hệ sâu xa với Dược Vương Viên Chủ, để mong có cơ hội thông qua cửa. Nhưng mà trái với suy nghĩ của hắn, thì nữ kia liền nói, ta không cần biết ngươi là các chủ hay phó các chủ đàn các, nếu có Dược Vương phù thì đi vào. Lần này đã đem cả thân phận ra khoe mà không có tác dụng gì, làm cho Trác Thanh Phong mất hết mặt mũi. Thế nhưng hắn vẫn dày mặt hỏi, vậy không biết Dược Vương phù như cô nương nói là cái gì? Nghe thấy Trác Thanh Phong hỏi thế, trên mặt thị nữ này hiện rõ vẻ tức giận, rồi nàng nói, người đến đây là để đùa giỡn với Dược Vương Viên sao? Mà đứng bên cạnh thấy thế, Hứa Long liền nói, cô nương, xem ra tên này là đến đây quấy rối, có cần ta ra tay đuổi bọn chúng đi không? Trong bầu không khí căng thẳng chuẩn bị dương cung bạc kiếm đó,
Thì đúng lúc này Tần Trần bước lên nói, cô nương, ta thấy hình như ngươi có bệnh đúng không? Nghe Tần Trần nói vậy, thị nữ này tức đến cả người phát run, đang lúc nàng định phân phó cho đám người ở đây tiến lên động thủ, thì Tần Trần lại nói tiếp, ta thấy ngươi khi nói chuyện khí sắc trở nên trắng bạch, khí huyết trong cơ thể lên xuống thất thường. Nếu như ta đoán không lầm thì huyết mạch của ngươi chắc chắn xảy ra vấn đề, dẫn đến việc mỗi lần thôi động huyết mạch thì cả người liền cảm thấy đau đớn. Mà thiếu nữ kia đang định ra lệnh cho đám người hướng Tần Trần đồng thủ thì đột nhiên ngừng lại, ánh mắt khiếp sợ nhìn Tần Trần. Không đợi thị nữ này nói thêm lời nào, Tần Trần lại tiếp tục nói, nếu ta đoán không sai thì huyết mạch của ngươi chắc là âm thuộc tính huyết mạch, mà để giảm nhẹ đau đớn, chắc ngươi đã dùng qua linh dược thư giãn kinh mạch và ôn nhuận khí hải. Nhưng mà sau một thời gian sử dụng, lại thấy bệnh tình chẳng những không đỡ mà lại còn nặng hơn. Tần Trần vừa nói xong lời này liền khiến cho thị nữ kia dại ra, ngơ ngác nhìn Tần Trần hỏi, làm sao ngươi biết? Nghe thị nữ này hỏi vậy, Tần Trần cũng chả kiêng dè gì mà nói luôn, ta thấy bệnh của ngươi cũng không nhẹ, tốt nhất ngươi nên mua một chiếc quan tài đi, có lẽ mấy ngày tới sẽ được dùng luôn. Thấy Tần Trần trù đểu thị nữ này, Hứa Long đứng cạnh thấy đã có cớ xuất thủ, nên hắn lập tức hướng Tần Trần đánh tới. Mà Trác Thanh Phong thấy vậy thì nhanh chóng nhảy ra ngăn lại một quyền kia của Hứa Long. Song quyền va chạm, Trác Thanh Phong liền bị đẩy lui về sau 2 bước. Về phía Hứa Long, khi thấy một quyền kia chưa làm gì được hai người Tần Trần, khi hắn định lần thứ 2 xông tới đánh tiếp, thì lúc này thị nữ kia lên tiếng quát hắn dừng tay lại. Thấy thị nữ kia không cho mình động thủ, Hứa Long liền lên tiếng nói, cô nương, người này ăn nói bậy bạ, cô nương không nên để cho hắn lừa. Nếu như thật sự trên người cô nương có bệnh, thì tại sao Dược Vương viên chủ lại không nhìn ra được? Mà nghe Hứa Long nói thế, thị nữ kia cũng thấy có điểm hợp lý. Thấy thị nữ kia có chút dao động, Tần Trần liền nói, ngươi có tin ta hay không thì đấy là chuyện của ngươi, nhưng có mấy lời ta muốn nói với ngươi. Nếu ta đoán không sai thì huyết mạch của ngươi là Quỷ Âm huyết mạch, thuộc âm thuộc tính huyết mạch, mà ngươi lại quanh năm chăm sóc dược viên, như vậy sẽ bị nhiễm một ít dược vật khí tức. Mà theo biểu hiện của ngươi, thì ta đoán bên trong dược viên có một gốc thất dương hoa, mà linh dược này lại là hỏa thuộc tính. Nếu linh dược này dưới 300 năm thì không có vấn đề gì, nhưng nếu trên 300 năm thì sẽ sinh ra một loại ước số, mà huyết mạch trên người ngươi chính là do ước số này gây nên. Nghe Tần Trần nói xong, thị nữ liền chấn động toàn thân, hai mắt tròn xoe nhìn Tần Trần, bởi vì những gì hắn vừa nói hoàn toàn đúng. Mà kinh ngạc hơn là từ bệnh tình của mình, mà hắn lại có thể biết được trong dược viên có một gốc thất dương hoa trên 300 năm. Ngay sau đó, thị nữ này đã phục hồi lại tinh thần, rồi nàng liền hướng Tần Trần hỏi, không biết có phương pháp nào có thể giải quyết không? Nghe vậy Tần Trần lại nói, phương pháp giải quyết rất đơn giản, trước tiên ngươi vận chuyển công pháp Một Chu Thiên, kế tiếp đó thì kích hoạt lưu thông máu, khi đó huyết mạch có đau đớn hay không thì cũng phải kích hoạt đến mức tận cùng. Rồi tiếp theo ngươi dùng chân lực để đưa huyết mạch đến nội quan huyệt ở cổ tay. Mỗi ngày ngươi làm như thế một lần, làm liên tục trong 1 tuần thì sẽ khỏi hẳn, đương nhiên trong thời gian đó ngươi không được tiếp xúc với thất dương hoa. Nghe Tần Trần nói phương pháp điều trị đơn giản như vậy, thì nữ kia cũng không tin, thế là nàng liền làm theo. Ban đầu cũng giống như Tần Trần nói, có một cảm giác đau đớn truyền khắp toàn thân, nhưng sau khi cắn răng vận chuyển huyết mạch đến nội quan huyệt ở cổ tay, thì cảm giác đau đớn này đã giảm đi rất nhiều. Khi thấy phương pháp của Tần Trần đem đến hiệu quả rõ rệt như vậy, thiếu nữ này vội vàng chắp tay, rồi cung kính hướng Tần Trần nói, đa tạ công tử chỉ điểm. Thấy vậy, Tần Trần tùy ý nói, không cần phải cảm tạ, bọn ta và Dược Vương viên chủ có chút quan hệ sâu xa, thế nên ra tay chỉ điểm ngươi một chút cũng không tính là gì, không biết hiện tại bọn ta có thể đi vào hay không? Nghe Tần Trần nói thế, thị nữ này do dự một chút rồi cũng cho hai người đi vào. Thấy hai người Tần Trần cứ như thế đi vào, thì đám người không có Dược Vương phù kia liền lên tiếng nói, tại sao bọn họ không có Dược Vương phù lại có thể đi vào, mà bọn ta lại phải đứng ngoài đây? Thấy đám người biểu tình như vậy, thị nữ này liền trừng mắt lên quát, bọn họ không có Dược Vương phù, nhưng bổn cô nương vẫn cứ cho họ vào đấy, các ngươi làm được gì nào, chẳng lẽ các ngươi muốn dạy Dược Vương viên ta cách làm việc sao? Nội dung tập này đến đây là kết thúc rồi. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình ra tập tiếp theo nhé.